Một bóng hồng cho em, một bóng hồng cho anh, và một bóng hồng cho những ai, cho những ai đang còn mẹ, đang có mẹ để làm vui sướng hơn. Rồi mai này mẹ hiền có mất đi như đóa hoa không mặt trời, như trẻ thơ không nụ cười, như lớn không thêm, như bầu trời thiếu anh. Vui sướng.